chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi đeo chéo với họa tiết sọc caro như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len miêu cotton nặng 125g một cuộn. Ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn với 2 màu khác nhau như thế này. Và kim móc ở đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Thì bước đầu tiên đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi cho mình. Thì để móc được phần đáy túi, trước hết đó là các bạn sẽ dùng len màu nâu này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Và cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng đó là 60 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 60 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất trước đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 4 chân móc xích đầu tiên, 1 2 3 và 4. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 5 là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 3 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 3 mũi móc kép trên 3 chân móc. Sau đó đến chân móc kế tiếp thì các bạn sẽ đổi sang len màu hồng cho mình, và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp, kéo len qua một lần như thế này cho mình. Sau khi đã có 2 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng len màu hồng và lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên của len màu hồng qua 2 đầu len của len màu nâu. Như vậy là các bạn đã đổi màu len thành công rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len màu hồng này đâm vào 5 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 5 mũi móc kép trên 5 chân móc. Còn đối với sợi len màu nâu thì các bạn sẽ nẹp vào các chân mũi của len màu hồng trong quá trình móc. Tiếp tục với chân móc kế tiếp, các bạn sẽ vừa đâm vào và móc lên cho mình một mũi móc kép và vừa đổi sang len màu nâu cho mình. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là cứ 6 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến cuối dòng, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến cuối dòng nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 60 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại và các bạn sẽ đâm vào 4 chân móc kế tiếp, đó là chân móc thứ hai, thứ ba, thứ tư và thứ năm, móc liên tục cho mình 4 mũi móc kép trên 4 chân móc. Sau đó với chân móc thứ 6 thì các bạn sẽ vừa móc lên một mũi móc kép và vừa đổi sang len màu nâu cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len màu nâu này đâm vào 5 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 5 mũi móc kép trên 5 chân móc. Tiếp tục đến chân móc thứ 12 thì các bạn sẽ đâm vào, vừa móc lên một mũi móc kép và vừa đổi sang len màu hồng cho mình. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là cứ 6 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ hai và còn lại một chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một chân móc cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc cuối cùng này, vừa móc lên một mũi móc kép và vừa đổi sang len màu hồng cho mình. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba.
Để móc dòng thứ ba, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 4 chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình 4 mũi móc kép trên 4 chân móc. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là các dòng bên dưới mình đã hướng dẫn, chỉ trừ 6 chân móc đầu tiên là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, sau đó là 5 mũi móc kép. Còn đối với các chân móc còn lại thì cứ 6 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần. Và ở dòng thứ ba nó chỉ khác ở dòng thứ nhất một chỗ là các bạn sẽ đổi vị trí màu len, đó làm màu hồng trước, sau đó đến màu nâu. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến cuối dòng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ ba. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ tư, và cách móc dòng thứ tư sẽ tương tự giống như là các dòng bên dưới mình đã hướng dẫn, đó là cứ 6 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần, chỉ trừ 6 chân móc đầu tiên thì các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích và 5 mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ tư và còn lại một chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ tư và còn lại một chân móc cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ vừa đâm vào chân mũi cuối cùng này, móc lên cho mình một mũi móc kép và vừa đổi sang len màu nâu cho mình. Thì như vậy các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi, và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư thì các bạn đã móc xong phần đáy túi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi cho mình. Thì để móc dòng thứ nhất của phần thân túi thì các bạn hãy nhìn là phần đáy túi này gồm có 4 cạnh, là cạnh thứ nhất, cạnh thứ hai, cạnh thứ ba và cạnh thứ tư. Thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi của mỗi cạnh để móc. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ bắt đầu móc phần cạnh thứ nhất, và cách móc phần cạnh thứ nhất này sẽ tương tự giống như là các dòng bên dưới của phần đáy túi, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của phần cạnh thứ nhất. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến cuối dòng rồi thì các bạn đã móc xong phần cạnh thứ nhất. Tiếp tục đến phần cạnh thứ hai, thì để cho các chân mũi giữa các ô vuông được bằng nhau thì ở phần cạnh thứ hai này các bạn sẽ tăng mũi cho mình. Và để nhận biết được là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nào thì một chân mũi các bạn sẽ đâm vào phần đầu của mũi móc kép là nằm ở đây, và chân mũi kế tiếp là nằm ở phần giữa của mũi móc kép. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của phần cạnh thứ hai này và móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào 1, 2, 3 và 4 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 4 mũi móc kép trên 4 chân móc. Như vậy là các bạn đã có đủ 6 mũi móc kép cho len màu nâu rồi. Tiếp tục đến len màu hồng thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 6 này và móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 7 và chân mũi thứ 8, móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép trên 2 chân móc. Tiếp tục với chân mũi thứ 9 thì các bạn sẽ đâm vào và móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân, và các bạn sẽ vừa đổi sang len màu nâu cho mình. Như vậy là các bạn đã móc xong cạnh thứ hai rồi, và tổng số chân mũi hiện giờ các bạn đang có cho cạnh thứ hai là 12 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình cạnh thứ ba, và cách móc cạnh thứ ba sẽ tương tự giống như là cạnh thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ ba rồi thì tiếp tục các bạn sẽ móc lên cho mình cạnh thứ tư, và ở cạnh thứ tư thì các bạn sẽ tăng mũi tương tự giống như là cạnh thứ hai mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất của phần thân túi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 144 chân mũi. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ dùng len màu nâu này đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba, sau đó thì kéo len qua móc cho mình một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và cách móc dòng thứ hai sẽ tương tự giống như là
dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác ở một chỗ là các bạn không cần tăng mũi mà các bạn sẽ đâm vào các chân mũi và móc lên cho mình các mũi móc kép. Và cứ 6 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu lên cho mình một lần, chỉ trừ 6 chân mũi đầu tiên thì các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích cộng với lại 5 mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì để kết thúc dòng thứ hai, các bạn sẽ dùng len màu hồng này đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba là nằm ở đây. Sau đó thì kéo len qua, móc cho mình một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba. Thì ở dòng thứ ba này các bạn sẽ đổi vị trí màu len cho mình, đó là màu hồng trước và màu nâu sau. Vì vậy mà các bạn sẽ tiếp tục dùng len màu hồng này và móc lên cho mình dòng thứ ba luôn. Và cách móc dòng thứ ba sẽ tương tự giống như là các dòng bên dưới mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ ba. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ tư, và vị trí màu len của dòng thứ tư sẽ tương tự giống như là dòng thứ ba. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ năm. Và bắt đầu từ dòng thứ năm trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ nhất, thứ hai và thứ ba, thứ tư mình đã hướng dẫn. Đó là cứ 2 dòng thì các bạn sẽ đổi vị trí màu len cho mình một lần. Và cách móc thì sẽ tương tự giống như là nãy giờ mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 20. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 144 chân mũi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 20 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 20 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo len ra một đoạn và dùng kéo cắt đi 2 đoạn len sợi thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần quai túi cho mình. Thì để móc hai phần quai túi, trước hết đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 4 phần. Và phần thứ nhất là từ chân mũi thứ 121 cho đến chân mũi thứ 18. Phần thứ hai là từ chân mũi thứ 19 cho đến chân mũi thứ 48. Phần thứ ba là từ chân mũi thứ 49 cho đến chân mũi thứ 90. Và phần thứ tư là phần còn lại. Và sau khi mà các bạn đã chia ra làm 4 phần rồi thì các bạn sẽ bắt đầu móc hai phần quai túi tại phần thứ nhất và phần thứ ba cho mình. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần thứ nhất trước nha. Thì để móc phần quai túi thứ nhất trước đó là các bạn sẽ dùng len màu nâu này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên này và các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 121. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên này qua chân mũi thứ 121 cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần quai sách. Và để móc lên dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì đâm vào chân mũi thứ 122, kéo lên qua một lần. Tiếp tục đến chân mũi thứ 123 cũng như vậy. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong cho mình 2 chân mũi rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào cái chân móc còn lại và móc tương tự giống như là phần thân túi mình đã hướng dẫn. Đó là cứ 6 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc phần thứ nhất này và còn lại 3 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ nhất và còn lại 3 chân móc cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 16, 17 và 18, giảm đi cho mình 2 chân mũi. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 38 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai. Và cách móc dòng thứ hai này cũng sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Đó là mỗi một bên phần rìa các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi, và hai bên thì tổng cộng các bạn sẽ giảm đi cho mình đó là 4 chân mũi.
Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là cái dòng bên dưới mình đã hướng dẫn, đó là cứ 6 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ hai và còn lại 3 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại 3 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ vừa giảm đi cho mình 2 chân mũi và vừa đổi sang len màu hồng cho mình, và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 34 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và cách móc dòng thứ ba sẽ tương tự giống như là cái dòng bên dưới mình đã hướng dẫn, đó là mỗi một bên phần rì các bạn sẽ giảm đi cho mình là 2 chân mũi, và hai bên thì các bạn sẽ giảm tổng cộng đó là 4 chân mũi. Và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ, đó là cứ 2 dòng thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần, và mỗi một dòng thì các bạn sẽ giảm đi cho mình 4 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 7, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 7 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 7 rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 14 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 8. Và ở dòng thứ 8 này, mỗi một bên phần rì các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 8 rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12 chân mũi. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 8 thì các bạn đã móc xong phần quai sách. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo len ra một đoạn và dùng kéo cắt đi hai đoạn len thừa, đó là màu hồng và màu nâu. Như vậy là các bạn đã móc xong phần quai sách thứ nhất rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc phần quai sách thứ hai nằm ở phần thứ ba cho mình, và cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần quai sách thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần quai sách thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần quai thứ hai rồi thì bước tiếp theo các bạn sẽ tiếp tục dùng cái sợi len này móc phần dây sách luôn, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Để móc dòng thứ nhất của phần dây sách, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, 1, 2 và 3. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len màu nâu này đâm vào 5 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 5 mũi móc kép trên 5 chân móc. Và ở mũi móc kép thứ 5 thì các bạn sẽ đổi sang len màu hồng cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len màu hồng này đâm vào 6 chân móc còn lại và móc liên tục cho mình 6 mũi móc kép trên 6 chân móc. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất của phần dây sách rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là phần thân túi mình đã hướng dẫn, đó là cứ 6 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần, và cứ 2 dòng thì các bạn sẽ đổi vị trí màu len cho mình một lần.
Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 48. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 48 nha. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 48 rồi thì các bạn đã móc xong phần dây xách. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần dây xách này với lại phần quai thứ nhất cho mình. Thì đây mỗi một bên các bạn có tổng cộng là 12 chân mũi, thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn. Thì trước hết đó là các bạn sẽ dùng kéo và cắt đi len màu hồng này cho mình, và các bạn sẽ chùi lại len màu nâu để nối hai phần này lại với nhau. Và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã nối xong phần dây xách rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của chiếc túi. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ khâu một cặp nút 500 vào phần mặt trong của miệng túi như thế này. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi đeo chéo với họa tiết sọc caro như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Và nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại comment ở phía bên dưới, mình sẽ cố trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và nếu thấy video của mình hữu ích thì các bạn hãy nhấn nút like, và nếu đây là đầu tiên các bạn ghé đến kênh của mình thì đừng quên hãy nhấn nút subscribe hoặc là nút đăng ký để đón xem được những video về hướng dẫn móc len mới nhất từ kênh của mình nha. Ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye and see you.